Có nhiều anh chị lại nói với em á, ba cái sọt đũa này xài đụng nước giết rồi xét hết trơn. Thì đó là tại vì anh chị mua chưa đúng cái loại inox 304 anh chị ơi. Sọt đũa inox 304 bên em xài là không có bị gỉ xét đâu nha anh chị. Thường em thấy anh chị mình hay sử dụng mấy cái loại bằng nhựa nè. Nhựa thì đâu ngày nó cũng sẽ bám cặn ở dưới anh chị. Còn về inox 201 á thì mình xài thời gian mấy cái thanh mấy cái lưới này nè nó bị xét hết trơn anh chị ơi. Còn đó ba cái đồ dùng mà ba cái đũa muỗng mình ăn hàng ngày á mà xét là vô là không có an toàn cho sức khỏe đâu anh chị. Sọt đũa này bên em á là chất liệu inox 304 dày đặc luôn nha anh chị ơi. Mình sử dụng á lâu lâu mình lấy mình chùi rửa giùm em là xài hoài không có bị xét đâu anh chị. Thì ở đây á em sẽ có 3 loại là 1 ngăn, 2 ngăn và 3 ngăn nha anh chị ơi. Có một cái móc để giúp cho anh chị mình có thể là treo lên mấy cái kệ treo cũng được nè anh chị. Mình treo lên mấy cái kệ đứng cũng được luôn. Không á thì anh chị khoan vô tường, ở đây em có cái bát cho anh chị nào có cái lỗ khoan vít cho anh chị luôn nè. Rất là tiện lợi, mình làm cách nào cũng được hết đó anh chị. Thì anh chị nào đang cần một cái sọt đũa để mình dắt đũa đó không thì mình dắt bằng chải kem đánh răng rồi đó thì cứ để lại bình luận hoặc nhắn tin, em sẽ tư vấn và báo giá kỹ hơn cho anh chị mình nha anh chị ơi.